Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Và trong video hôm nay thì chúng ta sẽ review một trong những cái vật dụng hết sức cần thiết đối với anh em điện tử, đó chính là thiếc hàn. Hôm nay thì mình sẽ review một trong những loại thiếc hàn hết sức đặc biệt. Để xem nó là thiếc gì nhé. Thực ra trước đây thì trên cái channel của mình có làm khá nhiều các cái video về review một số loại thiếc hàn. Đây, gần nhất mình có làm một cái thiếc hàn, đó chính là thiếc Koku này. Cái thiếc này thì thông số nó là 0.3mm với chỉ số là 6337, 63 thiếc và 33% chì. Đó. Hay là mình làm một số các loại thiếc mà chúng ta hay gặp như là xô đồ này. Xô đồ này khá là gặp khá là nhiều, thì vì giá nó rẻ nhất trên thị trường. Như mình nhớ trước mình có mua mấy loại thiếc xô đây, còn một hộp nữa này. Mình nhớ mình có mua 2 cuộn này, nó rẻ mà, giá rẻ mua 2 cuộn để kiểu như là chế thì chế, hàn gì hàn. Đó. Hay là một số cái loại thiếc hàn loại xịn như là cái thiếc Flowkit này. Cái này là thiếc 6337 cũng vậy, 63% thiếc và 37% chì. Hay một cái loại cũng khá là phổ biến ở ngoài, đó là thiếc gen này. Cái này thì là 60-40, 60 thiếc và 40 chì. Và trong video ngày nay thì mình có mấy loại thiếc. Đây, có thiếc Anmit này 0,8, thiếc Asahi là cái thiếc của Nhật khá nổi tiếng này, 1,5m, và cái thiếc 63A 63%. Chúng ta sẽ mở và chúng ta thử điểm qua một số các loại thiếc mà thông dụng hay hàn như thế nào. Cái này thì mua ở điện tử 3M nhá. Cái này cùng lô với cái con mỏ hàn No 907. 97 qua trước có làm video rồi. Đây là em 907. Còn đây thì mình mở tiếp một số các loại thiếc. Cái này cũng rồi. Ông nào ông làm cái deal này chán quá, cứ tôi phải rạch cái này. Tại vì người ta muốn nhỏ gọn ấy, nhưng mà các bạn lại không xem được giá. Giá cái lô thiếc này gần là 90.000, 89.000 là 90.000. Đấy. Cái mỏ hàn này có 70.000 thôi. Mỏ hàn Asahi, cái mỏ hàn No 97 70.000. Nhưng mà cái thiếc hàn nó còn đắt hơn các bạn, 90.000. Các bạn có thể thấy rằng cái thiếc hàn này nó nhiều khi nó còn đắt hơn cả cái mỏ hàn 90.000 so với cái mỏ hàn này có 70.000. Và vì sao mình lại bỏ ra một cái số tiền lớn như vậy để đầu tư vào thiếc hàn thì sẽ có câu trả lời trong video ngày hôm nay. Rồi bây giờ mình sẽ rạch ra xem nữa nhá. Chỗ này như vậy là chúng ta sẽ có 3 mã thiếc hàn: Anmit, Asahi và thiếc hàn 63A. Mua thị từ 3M, nhận được từ JHN. Đấy, nói chung là thị từ 3M cũng sẽ thấy có cái bill này. Ôi, gắn cả kim các thứ vào không ạ? Đây, cái sản phẩm đây, thiếc hàn 63A 69.000. Wow, ông thấy cái thiếc hàn đắt bằng đúng mỏ hàn luôn. Thiếc hàn Asahi 1,5m có 8.000. Thiếc hàn Anmit 15.000. Tổng đơn này là gần 100.000, mình có áp mã giảm giá nên chỉ còn 90.000 thôi. Đây, bạn xem nhá, 90.000 thiếc hàn. Ui, chơi lớn vật. Rồi, như vậy đây là mình có 3 túi, 4 cái anh ạ. Thiếc hàn 63A. Thiếc hàn này là thiếc hàn gì nhỉ, quên mất tên rồi. Nó là Anmit các bạn. Thiếc hàn Anmit. Còn ở đây thiếc hàn Anmit này chứ, đây mới là Anmit này. Còn 2 cái túi này là thiếc hàn Asahi. Asahi loại 1,5m anh em ạ. Asahi 1,5m, giá là có 8.000 thôi. Nhưng mà cái thiếc hàn Anmit này thì nó khá đắt, 15.000. Đó. Còn đây là cái thiếc hàn đắt nhất, 70.000. Thiếc hàn 63A. Mình cũng không nhìn thấy cái 63A nó ở đâu. Nhưng mà cái này thì nó là một lạng các bạn, nên một lạng và size của nó là thế rồi, size bao nhiêu? Thế size của nó là 0.8 các bạn. Đây, size 0.8 nhá. Đó.
Có lẽ là trong video ngày hôm nay thì mình sẽ review chính về cái tiếc 63A này. Còn một số em là Asahi này và tiếc hàn Anmit này thì mình sẽ làm ở các video sau. Tại vì cái tiếc này thì nói qua thì nó không thể hiện hết được cái tính năng, mà cái này phải có thử nghiệm. Hôm nay thì mình sẽ review và thử nghiệm cái tiếc 63A này trước. Đây, nó có tên là Sinotin Solder. Solder là tiếc hàn. Ở dưới này thì là toàn tiếng Trung Quốc thôi. Cái này thì chắc không phải của Nhật các bạn ạ. Shenzhen này, Shenzhen này chắc là của Tàu thôi. Nhưng mà vì sao mình chọn cái này thì câu trả lời là sau khi mình có tham khảo một số anh em chuyên về làm điện tử, về đồ chế, thì thấy rằng có khá nhiều người đánh giá rất là cao cái tiếc 63A này. Tất nhiên thì cái loại 63A này nó không thể đọc bằng được với những loại tiếc Nhật đặc biệt nổi tiếng như là Asahi. Nhưng mà với cái mặt bằng giá chung và cái chất lượng mối hàng bóng đẹp, nhiệt thấp, nó dễ ăn mối hàn thì mình đã quyết định mua cái này. 70.000 bằng tiền luôn con mỏ hàn 907. Ông thấy tôi chất chơi không? Rồi. Đây, cái thiếc này thì nó có dung lượng là khoảng 1 lạng như các bạn. Đây. Anh em sau 1 lạng thì cái vành của nó khá là dày. Cầm nó rất là nặng. Còn nó có một loại 40.000 nữa, nhưng mà cái đấy thì nó chỉ có 50g thôi, tức là nửa lạng. Và dùng thì nó tất nhiên là nó giá nó 40.000. Và thiếc 1 lạng thì nó 69.000, thì mình quyết định mua cái 69.000 cho nó rẻ hơn các bạn, với kinh tế. Rồi, tổng quan một chút về cái thiếc này thì cái mặt của nó là màu xanh, có hình cái XBT hay cái tiếng gì đấy cũng không biết. Rồi, hầu như nó có trả thông số gì. Ở dưới này thì nó bọc ni lông như các bạn. Đây là cái băng dính bịt đầu của nó. Hầu hết cái thiếc mới thì các bạn mua, các bạn sẽ thấy nó rất là đẹp như nhau ấy. Và mình thấy cái thiếc này nó còn bóng hơn cả cái thiếc solder này. Nó bóng, nó sáng hơn các bạn. Thực ra nếu mà thiếc các bạn càng để lâu ấy, nếu mà thiếc đều ấy, thì một thời gian các bạn sẽ thấy rằng thiếc nó chuyển sang màu đen. Đây này, mình có một cái thiếc để tiền này. Thiếc này thiếc Suchi của Việt Nam các bạn. Anh em xem, một thời gian nó chuyển hẳn sang màu đen luôn. Đó, đây là cái thiếc Tizen này cũng thế này, nó chuyển sang màu đen. Thứ nhất là nó bị oxy hóa, do tại vì cái giá thành thấp nên bắt buộc người ta không có thiếc hoàn toàn 100%, mà người ta pha thêm chì vào các bạn để giảm giá thành. Đó, tại vì chì nó là một kim loại rất dễ nóng chảy. Đó, nó kiểu như là nhét vào cho nó dày hơn ý. Chứ chỗ nào ông nào mà nhét sắt vào đây thì có mà hàn đến tuét tờ le nó cũng không chảy rồi các bạn. Bắt buộc người ta phải dùng cái kim loại mà nó có nhiệt nóng chảy thấp. Đó, thiếc thì nó sẽ đắt hơn nhưng mà nó sẽ không độc hại như chì. Đó. Rồi mình sẽ đo thử xem cái tiết diện cái dây này nhá. 0,8 nha các bạn. Đấy, chỉ số này 0,8. Nó mỏng hơn cái thiếc này của mình. Mình đang dùng cái Pro Kit này, nhưng mà mình không thấy chỗ nào bán các anh ạ. Đây, cái thiếc 1 chấm này nó sẽ dày hơn các bạn. Rồi, khá là bóng đẹp. Rồi, bây giờ thì mình sẽ thực nghiệm hàn thử nhá. Trong bài thực nghiệm hôm nay thì mình sẽ hàn thử một số cái rất là cơ bản thôi. Đầu tiên là chúng ta sẽ hàn thử dây điện. Mình sẽ hàn thử dây điện này. Chúng ta sẽ hàn thử vào bo này. Và chúng ta sẽ quan trọng là hàn thử vào cell. Thì chủ yếu mình mua cái thiếc này chủ yếu là để hàn cell các bạn. Hiện nay thì mình không có cái máy hàn chuyên hàn để hàn cell, nên mình vẫn hàn bằng những cái thiếc này. Nên mình phải bắt buộc phải mua cái thiếc loại xịn xịn một chút, là cái này để chúng ta xem là như thế nào. Rồi, và hôm nay bài test thì mình sẽ thực hiện với mỏ hàn là No 907 nhá. Đây, cái mỏ khá là xịn rồi. Để đánh giá đúng cái năng lượng của thiếc thì phải dùng cái mỏ hàn này. Rồi, bài test đầu tiên là mình sẽ thử đắp thiếc vào cái dây này. Rồi, đầu tiên là mình sẽ tráng qua mỏ hàn trước và đây, bạn thấy nó dính thiếc rất là tốt luôn đấy. Đấy, bạn nhìn cái dây này, nó đã đầy dính đầy thiếc luôn. Rồi,
Bây giờ mình sẽ thử hàn vào bo này. Chúng ta thử hàn vào cái bo này, hàn vào một cái chân nào đấy đang khuyết, ví dụ cái chân đây, cái chân này đi, đang khuyết này. Đây, mình hàn khá là xấu thôi nhưng mà cảm giác là thiếc này rất là ngon anh ạ, nó dính rất là chắc luôn. Mình sẽ để cho mỗi hàng nó sáng hơn một chút. Đó, đấy. Cảm giác mỗi hàng rất là đẹp. Rồi, mình thử nhổ một con linh kiện trên này và chúng ta thử hàn vào nhá. Nhổ con tụ ấy ra. Tôi hàn xấu ấy, chứ không phải là do thiếc đâu. Nói chung là mình người hàn không giỏi lắm nhưng mà cảm nhận là cái mối hàn này rất là sướng rồi các bạn. Chúng ta sẽ hàn thử nhá. Rồi ok. Thế là anh em bảo là cái thiếc này hàn xeo sướng cực luôn ấy. Không dùng nhựa thông xem cái thiếc này nó có ăn không. Wow. Cái thiếc này thì mình thấy rằng nó có nhựa thông anh em ạ. Đây. Nó khá là giống với thiếc của Asahi. Nhưng mà để dính được trên cái bề mặt cái xeo này, thứ nhất chúng ta sẽ phải là, một là các bạn dùng máy trà các bạn đánh vào đây, hai là các bạn sẽ phải dùng đến một cái dung dịch trợ hàn. Ở đây chắc là mình sẽ dùng cái dung dịch trợ hàn thôi. Rồi mình sẽ dùng cái mỡ hàn này, cái này chuyên để hàn xeo các bạn. Như vậy là dù là thiếc hàn ngon mà chúng ta vẫn phải có một ít dầu mỡ ở đây. Rồi cắm điện nha. Thực sự nó nóng rất là nhanh. Ô, nó bị tụt về với đây. Rồi mình sẽ thử xem nào. Đó. Có một ít cái này rồi các bạn đính dây vào dễ hơn rất là nhiều. Rồi thử một em nữa nhá. Đây, chúng ta chỉ cần combo một út mỡ hàn này. Cái này là dung dịch trợ hàn. Một chiếc bỏ hàn 907 để ở mức 300 độ. Một cuộn tiết hàn 63A. Là các bạn đã có thể hàn cả thế giới rồi. Và mình sẽ đắp thiếc vào đây. Đấy, các bạn chỉ cần bơm một ít thiếc này vào. Chúng ta đắp thiếc vào dây. Cái công việc cực kỳ dễ dàng luôn. Đấy. Rồi các bạn đính vào đây. Ui dồi ôi, cực kỳ chắc luôn. Ui dồi. Đấy. Cái này thì cần gì cần phải có máy hàn xeo. Các bạn chỉ cần trang bị cho mình một cái dung dịch trợ hàn. Cái này thì lúc nào mình sẽ làm một cái video riêng nhá. Có mua thêm một ít dung dịch này, giá nó cũng rẻ thôi, chỉ có khoảng 12.000 một lọ to đùng ngã ngửa luôn. Các bạn trang bị cho mình một cái tay hàn tốt như là No 907 và thủ sẵn một cái lọ cái tiết hàn 63A này. Mặc dù giá của nó, mình nghĩ rằng thực ra với 40.000 50 lạng thì giá của nó cũng không hề sinh viên một chút nào.
nhưng mà hoàn toàn rẻ hơn so với cái thiết hàn, những cái loại thiết hàn đắt tiền của Nhật như là Asahi hay một số các loại thiết khác. Với các bạn chỉ cần đầu tư một cái cuộn khoảng 1 lạng như này thì các bạn cũng hàn bét xề nhè luôn. Rồi, như vậy thì trong video ngày hôm nay thì mình đã thử nghiệm em thiết hàn 63A, và cảm nhận của mình về em thiết hàn này thật sự thì đây là một cái thiết hàn đúng như lời đồn, và nó rất đáng đồng tiền bác gạo với số tiền mình bỏ ra. Với chỉ có 69.000 một lạng này thôi, nhưng mà khi sử dụng cái thiết hàn này thì rất là sướng bạn. Trước mình dùng một số các thiết hàn như là cái solder này, hay là như cái solder ren này, hay là cái thiết đều nhất là Sochi. Cái thiết này thì chẳng phải nói, nhưng mà hàn cái cell cực kỳ sướng các bạn. Mối hàn sáng bóng này, chắc chắn. Mặc dù mình hàn thì thực sự là mình khẳng định luôn là mình hàn không được đẹp lắm, nhưng mà cái mối hàn nó chắc như này, nó chín thiếc như này thì đảm bảo cho anh em mình có thể chế hoặc là hàn viết sửa chữa các thứ ngon lành. Đó, trong video này mình cũng đã thử nghiệm ở trên với dây điện này, hàn thử vào mạch này. Đó, đây là cái bo nguồn. Rồi, một lần nữa cảm ơn các anh em đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ở tập sau chúng ta sẽ thử nghiệm cái thiết hàn Asahi này và cái thiết hàn Fadin này nhá. Rồi, ok, xin chào các bạn.